Cuối năm 1284, khi vó ngựa Mông Cổ khuynh đảo cả thế giới, nước mắt của người bị chinh phạt chưa kịp khô, thì nội bộ Mông Cổ đã bùng nổ một cuộc chiến tranh tàn khốc. Tây Vực, nơi Hốt Tất Liệt phải gồng mình chống lại những người anh em của mình. Hán Quốc Sát Hợp Đài, đại diện cho những người bảo thủ, khao khát duy trì lối sống du mục truyền thống, đã bùng lên chống lại chính sách Hán hóa của Hốt Tất Liệt. Họ xem việc ông xây dựng kinh đô, áp dụng luật lệ Trung Hoa là sự phản bội lại di sản của Thành Cát Tư Hán. Cuộc đối đầu giữa hai dòng tư tưởng này đã biến thành một cuộc chiến đẫm máu. Những kỵ binh thiện chiến nhất của đế quốc Nguyên đã bị buộc phải dồn hết về mặt trận phía Tây, chiến đấu trong một cuộc chiến không hồi kết. Đúng vào thời khắc đó, Thoát Hoan dẫn 50 vạn quân tràn vào Đại Việt, một đội quân đông đảo đến nghẹt thở, là quân cờ mà Hốt Tất Liệt tung ra với quyết tâm trả mối nhục thất bại thảm hại năm 1258. Nhưng khi Thoát Hoan chiếm được Thăng Long, hắn chỉ tìm thấy một tòa thành trống rỗng, không người, không lương thực. Sau hàng loạt những trận chiến từ biên ải, những quấy rối không hồi kết của Đại Việt đã khoét dần sức mạnh Nguyên Mông. Cơn lốc thép tưởng chừng bất khả chiến bại ấy giờ đây đang rệu rã, đói khát và lộ rõ những dấu hiệu tuyệt vọng. Một đế chế tưởng không thể khuất phục đã lộ rõ từ việc, và chính từ khe nứt ấy, một dân tộc kiên cường đã có cơ hội phản công, mở ra những chiến thắng chấn động lịch sử, khởi đầu bằng trận chiến trên sông Lừng Lẫy. Toa Đồ, biểu tượng của sức mạnh Thảo Nguyên. Hắn là đệ nhất dũng sĩ Mông Cổ, sinh ra từ huyết mạch bộ lạc Chát Lạt Nhi cổ xưa hùng mạnh, là kỵ mã vô địch của Thảo Nguyên, là tử sĩ trung thành của đế quốc Nguyên. Từ một cận vệ, Toa Đồ vươn lên thành lưỡi gươm báu sắc bén nhất của Hốt Tất Liệt. Dưới tay hắn, đế chế Nguyên đã lập nên hàng dài chiến công vang dội, từ những trận đánh nhuốm máu tại Tương Dương, Phan Thành, cho đến các chiến dịch càn quét khắp vùng Giang Nam. Đỉnh điểm là trận thủy chiến Nhai Sơn lừng danh đã đặt dấu chấm hết cho nhà Nam Tống. Hắn được đích thân Hốt Tất Liệt hết lời ca ngợi, là hổ tướng khét tiếng nhất của đế chế. Cuối năm 1282, Toa Đô được giao sứ mệnh nghiền nát Chiêm Thành, rồi từ đó chờ đợi Thoát Hoan ở phương Bắc. Hắn sẽ tạo thành một gọng kìm hủy diệt, nghiền nát Đại Việt, rửa mối nhục 30 năm trước mà đế chế Mông Cổ từng hứng chịu. Tháng Chạp năm 1284, khi Thăng Long còn chìm trong bão lửa, từ biên giới phía Nam, một đạo quân đã bắt đầu hành trình chết chóc. Theo lệnh của Hốt Tất Liệt, Toa Đô dẫn 8 vạn quân thủy bộ tinh nhuệ vượt qua biên giới Đại Việt. Cánh quân này được giao nhiệm vụ tạo thế gọng kìm, nghiền nát quân Trần giữa hai mũi tấn công. Vừa tiến vào Thanh Hóa, Nghệ An, hắn đã vấp phải sự kháng cự mạnh mẽ của quân dân nhà Trần dưới sự chỉ huy của Thượng tướng Trần Quang Khải. Thay vì đối đầu trực diện, Trần Quang Khải đã sử dụng chiến thuật câu giờ tài tình, đánh tỉa, quấy rối liên tục. Sau nhiều ngày tấn công dữ dội nhưng không thể làm gì được trước sự phòng thủ vững chắc, Toa Đô buộc phải tiếp tục tiến ra Bắc. Trong suốt 3 tháng ròng rã, từ tháng 2 đến tháng 4 năm 1285, hành trình của Toa Đô biến thành một cuộc chiến sinh tồn. Kẻ thù lớn nhất của quân Nguyên không phải là Gươm Giáo của Đại Việt, mà là chính vùng đất này. Khí hậu nóng ẩm, sơn lam chướng khí đã trở thành một ngọn lửa vô hình, thiêu đốt sức lực của những binh sĩ vốn quen với thảo nguyên khô cằn. Dịch bệnh hoành hành, quân Nguyên bắt đầu mắc các bệnh như sốt rét và tiêu chảy. Tinh thần chiến đấu sa sút nghiêm trọng. Quân của Toa Đô liên tục bị các đạo quân nhỏ của nhà Trần quấy rối, đánh tỉa, khiến binh sĩ luôn trong trạng thái căng thẳng và mệt mỏi. Lương thực cạn kiệt, bệnh dịch bủa vây, đạo quân của Toa Đô đã kiệt quệ hoàn toàn trước khi đến được cửa ngõ cuối cùng của Thăng Long, Hàm Tử Quan. Hàm Tử Quan nằm ở vị trí chiến lược, cách Thăng Long không xa. Không chỉ là một khúc sông mà là một tuyến phòng thủ tự nhiên được tạo hóa ban tặng. Đây là một khúc sông rộng, có địa hình hiểm yếu, rất phù hợp cho thủy chiến và mai phục. Đầu tiên, phải kể đến địa thế sông rộng và phức tạp. Dòng sông tại Hàm Tử Quan rộng lớn, nhưng lại có nhiều nhánh sông, lạch nhỏ đan xen. Điều này tạo điều kiện thuận lợi cho các chiến thuyền nhỏ, linh hoạt của Đại Việt di chuyển và ẩn nấp. Ngược lại, các chiến thuyền lớn, nặng nề của quân Nguyên lại khó xoay trở, dễ sa lầy hoặc bị mắc cạn. Thứ hai, vị trí cửa ngõ của Hàm Tử Quan mang ý nghĩa chiến lược sống còn. Đây là cửa ngõ cuối cùng trên đường thủy, tiến vào kinh thành Thăng Long. Đây là tuyến đường huyết mạch mà quân Nguyên bắt buộc phải đi qua để hợp quân với Thoát Hoan và tiếp tế lương thảo. Việc kiểm soát được Hàm Tử Quan có nghĩa là cắt đứt được đường tiếp viện của địch, cô lập Toa Đô giữa vùng đất thù địch. Mùa hạ năm 1285,
Đất trời Đại Việt như một lò nung khổng lồ, sóng sông Hồng đục ngầu, cuồn cuộn đỏ như máu, gào thét báo trước một cơn bão đang đến gần. Từ hạ lưu, một khối đen khổng lồ, dày đặc bất tận, cuộn mình tiến lên. Thủy quân Nguyên, dưới sự chỉ huy của nguyên soái Toa Đô, Đường Ngột Ngại, Ô Mã Nhi, cắm đầy cờ xí, tiếng trống trận ầm vang chấn động trời đất. Hàng trăm cột buồm dựng đứng, những cánh buồm gấm che lấp cả mặt nước, tựa như một con thuồng luồng khổng lồ, dữ tợn, đang trườn vào nội địa. Một màn trình diễn sức mạnh áp đảo, là sự ngạo nghễ của một đế chế từng nghiền nát cả châu Á. Thế nhưng, lịch sử luôn giễu cợt những kẻ quá tin vào vẻ ngoài. Bên trong cái vỏ thép ấy, nội tạng đoàn quân đang mục ruỗng. Tháng ngày hành quân trong khí hậu nhiệt đới, lương thực cạn kiệt, bệnh tật hoành hành. Mỗi ngày lại có thêm những xác chết bị vứt xuống dòng sông, trôi theo sóng đỏ. Lính Nguyên vốn quen đồng cỏ mênh mông giờ oằn mình trong hơi nước oi nồng. Sức mạnh tuyệt đối ấy giờ đang dẻo dã ngay giữa một khúc sông phương Nam. Quân Nguyên càng tiến sâu, cảnh tượng hai bên bờ sông càng tĩnh lặng như chết. Làng mạc trống không, đồng khô cỏ cháy. Đó là cái bẫy vô hình, nơi chính sự cồng kềnh, sự chủ quan của kẻ thù đã trở thành xiềng xích. Tháng 4 năm 1285, khi làn khói mờ bốc lên từ kinh thành Thăng Long, hiện ra như một dải lụa nhỏ phía chân trời. Một tiếng pháo hiệu chát chúa xé toạc bầu không khí, đàn chim vỡ tổ, sóng sông rẽ tung. Từ thượng nguồn, một đoàn thuyền Đại Việt, dương buồm lao vút, lao thẳng vào đội hình nguyên to lớn. Đi đầu là một thiếu niên 18 tuổi, khoác áo bào đỏ, mắt sáng rực như lửa. Trên mũi thuyền, lá cờ đỏ thêu 6 chữ vàng, phá cường địch, báo Hoàng Ngân bay phần phật, hắt ánh sáng chói lòa xuống mặt nước. Tiếng hô sát hát của hàng trăm chiến sĩ trẻ dội thẳng vào đội hình của quân Nguyên. Những mũi tên ào ào bắn sang, lính Nguyên ngã nhào xuống nước. Viên tướng tiên phong của Toa Đô vừa kịp đứng lên, liền bị một mũi giáo phi tới, cắm phập vào ngực, chết không kịp kêu. Đội thuyền nhỏ của Trần Quốc Toản lướt đi như gió, liên tục đánh rồi thoát, kéo giãn hàng ngũ kình càng của địch. Dưới cái nắng hầm hập của mùa hạ, sự hùng hổ ban đầu đã biến thành sự mệt mỏi, rã rời. Từ thượng nguồn, gần 4 vạn quân của Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật rầm rập xuất hiện, chặn đầu. Cùng lúc, từ hạ lưu, Nguyễn Khoái dẫn theo một vạn quân Thánh Dực chặn đường thoát ra biển của Toa Đô. Quân Nguyên lập tức rơi vào hỗn loạn. Hàng dặm chiến thuyền bị ép chặt trong khúc sông hẹp như những con voi lạc dưới đầm lầy, tự va vào nhau. Cột buồm gãy răng rắc, tiếng thép va vào gỗ, tiếng la hét, tiếng sóng vỗ hòa thành một khúc hỗn loạn. Trong cơn hỗn loạn ấy, Toa Đô dồn tàn quân xuôi dòng tìm lối ra biển, nhưng khúc sông bị chặn lại bởi một bức tường chiến thuyền dày đặc. Đoàn thuyền của Nguyễn Khoái đã chặn ngang cửa sông, khóa chặt mọi đường thoát. Không còn lựa chọn, Toa Đô thúc quân liều chết xông lên. Đúng lúc ấy, đại đội chiến thuyền của Chiêu Văn Vương tràn tới từ phía sau. Toa Đô hoảng loạn, nhảy vội sang một thuyền khác tìm đường thoát. Chiêu Văn Vương hạ lệnh cho Hoài Văn Hầu dẫn quân đuổi theo Toa Đô. Toa Đô lảo đảo chạy tháo thân, cùng Ô Mã Nhi mang theo hơn ngàn binh lính Nguyên và vài chục thuyền chiến, tháo chạy về hướng Thiên Trường. Trận Hàm Tử kết thúc, quân Nguyên tan tác. Hưng Đạo Vương nhận tin thắng trận, lập tức nhìn thấy thời cơ vàng. Ông dâng tấu tâu vua, đề nghị tổng phản công, khôi phục kinh thành. Mệnh lệnh được ban ra, toàn quân hừng hực khí thế. Cả Đại Việt chuyển mình từ thế phòng ngự sang thế tiến công dồn dập. Từ Nghệ An, Thượng tướng Trần Quang Khải dẫn quân trở ra. Ông xin được lập công chuộc tội vì không ngăn được bước tiến của Toa Đô, xin được cùng các tướng trẻ xông pha nơi tiền tuyến. Cùng lúc đó, Hoài Văn Hầu Trần Quốc Toản phục mệnh vua cũng tình nguyện tham gia. Một đội quân tinh nhuệ được thành lập dưới sự chỉ huy của những vị tướng kiệt xuất Trần Quang Khải, Trần Quốc Toản và Phạm Ngũ Lão. Họ được giao nhiệm vụ đánh thẳng vào Thăng Long, trong khi Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật và tướng quân Nguyễn Khoái trấn giữ Hàm Tử, cắt đứt đường rút lui của địch. Tháng 5 năm 1285, 300 chiến thuyền của quân Trần tiến thẳng đến bến Chương Dương. Nơi đó, đại tướng A Thích của quân Nguyên đã dàn thuyền chặn, quyết tử thủ. Thượng tướng Trần Quang Khải lệnh cho Phạm Ngũ Lão dẫn thuyền tiên phong xông thẳng vào trận địa. Tên giặc bắn ra như mưa, nhưng Phạm Ngũ Lão vẫn sấn thẳng vào đội hình của địch. A Thích thúc thuyền ra nghênh chiến, hai bên đánh nhau cực kỳ dữ dội. Bỗng nhiên, chiêng trống vang động, nước sông réo lên ầm ầm. Trần Quang Khải dẫn một đội thuyền lớn chia làm hai ngả đánh ập vào. Quân Nguyên bị tấn công bất ngờ, đội hình vỡ tan. A Thích chống không nổi,
phải bỏ thuyền tháo chạy lên bộ. Quân Nguyên lúc này như đàn kiến vỡ tổ, vội vàng đạp lên nhau mà chạy lên bờ, tìm đường trốn về Thăng Long. Quân Trần thừa thắng, truy sát địch tới sát chân thành. Mất mặt trước sự thất bại, Thoát Hoan gầm lên, đích thân dẫn đại quân từ trong thành ra tấn công. Thấy Thoát Hoan xuất hiện, quân ta giả vờ thua chạy. Thoát Hoan từ bờ, thúc quân đuổi theo hơn 20 dặm. Đúng lúc đó, quân mai phục của Hoài Văn Hầu Trần Quốc Toàn bất ngờ đổ ra từ hai bên giảng lau. Quân Nguyên bị chặn đường về, rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Trần Quang Khải ra lệnh quay binh, cùng Hoài Văn Hầu đánh vật lại. Bị tấn công từ hai phía, quân Nguyên hoảng loạn, tan vỡ chạy ra tứ phía. Thoát Hoan, vị hoàng tử kiêu ngạo, cùng tàn quân quay về, nhưng vừa đến chân thành đã thấy trên tường thành cắm đầy cờ hiệu nhà Trần và Ngũ Lão. Theo mật kế của thượng tướng Trần Quang Khải, đã lợi dụng lúc Thoát Hoan đuổi quân đi xa, thừa cơ chiếm lại kinh thành. Thoát Hoan thất kinh hồn vía. Phía sau, Trần Quang Khải dẫn quân đuổi tới. Phía trước, trên thành, tên bắn xuống tù tụ, không còn đường vào. Thoát Hoan đành phải rút quân, chạy qua cầu phao về kinh Bắc. Trong lúc đó, Toa Đô đóng quân ở Thiên Trường, cách Thoát Hoan hơn 200 dặm. Hắn không hề hay biết rằng Thăng Long đã thất thủ, Thoát Hoan đang tháo chạy về kinh Bắc. Hưng Đạo Vương với nhãn quan quân sự kiệt xuất đã đoán trước được ý đồ hợp quân của địch. Sau chiến thắng Hàm Tử và Trương Dương, ông lệnh cho các tướng Trần Nhật Duật và Trần Quang Khải chia quân chặn các ngã đường, không cho Thoát Hoan và Toa Đô liên lạc với nhau. Tiếp đó, Hưng Đạo Vương đích thân dẫn đại quân đến Tây Kết. Quân ta bí mật bao vây các trại địch, áp sát bất ngờ, bị đánh úp. Quân Nguyên trở tay không kịp, hoảng loạn xô đạp lên nhau mà tháo chạy. Tương truyền, tướng quân Nguyễn Khoái đã dương cung bắn một mũi tên chí mạng, kết liễu Toa Đô ngay tại trận. Cái chết của viên hổ tướng Mông Cổ đã dập tắt hoàn toàn hy vọng của đạo quân phía Nam. Trận Tây Kết diễn ra vào ngày 20 tháng 5 năm 1285. Quân ta tiêu diệt và bắt sống gần như toàn bộ 8 vạn quân của Toa Đô. Toa Đô bị chém đầu, đạo quân của Ô Mã Nhi tan tác chạy trốn. Thoát Hoan lúc này vẫn đang loay hoay ở Bắc Giang, nhận được tin dữ, trong lòng hoảng sợ, lập tức bàn cách chuồn về nước. Đoán biết ý đồ tháo chạy của Thoát Hoan, Hưng Đạo Vương đã giăng một cái bẫy lớn. Ông sai tướng Nguyễn Khoái và Phạm Ngũ Lão dẫn 3 vạn quân mai phục ở sông Vạn Kiếp. Hai con trai ông là Hưng Võ Vương Nghiến và Hưng Hiếu Vương Úy dẫn 3 vạn quân chặn đường địch ở Quảng Yên, không cho địch chạy về Châu Tư Minh. Thoát Hoan liều chết tháo chạy về Vạn Kiếp, tưởng đã thoát thân, nhưng vừa đến nơi, hắn đã bị phục binh của ta đổ ra đánh. Quân giặc hoảng loạn, xô nhau vượt sông, cầu phao đứt gãy, hàng ngàn lính Nguyên rơi xuống sông chết đuối. Phạm Ngũ Lão cùng Nguyễn Khoái liên tiếp truy kích, Lý Hằng bị trúng tên chết ngay tại trận. Bị quân ta đuổi giết, không còn cách nào khác để thoát thân. Vị hoàng tử kiêu ngạo ấy đã làm một điều chưa từng có trong lịch sử đế chế Mông Cổ. Thoát Hoan phải chui vào một cái ống đồng để quân lính kéo chạy về phía biên giới. Đến gần Châu Tư Minh, hắn lại tiếp tục bị phục binh của Hưng Võ Vương Nghiễn và Hưng Hiếu Vương Úy chặn đánh. Tướng Nguyên Lý Quán bị bắn chết, nhờ có A Bát Xích liều chết bảo vệ, Thoát Hoan mới thoát thân về được bên kia biên giới. Với đội quân 50 vạn người, lúc đầu hùng hổ vượt biên giới kéo sang, khí thế oai phong lừng lẫy bao nhiêu, thì khi về lại như một con cẩu cụp đuôi, luồn lách chui lùi tìm đường thoát chạy về nước. Chỉ trong vòng 6 tháng, từ tháng Chạp năm 1284 đến tháng 6 năm 1285, quân dân Đại Việt đã đánh đuổi hơn nửa triệu quân xâm lược ra khỏi bờ cõi. Một trong những lời chứng thực mạnh mẽ nhất về chiến thắng oai hùng này đến từ nhà sử học Ba Tư Rashid Al-Zin Ab-Abib ở thế kỷ 13. Ông đã viết về cuộc kháng chiến của người Đại Việt với những từ ngữ đầy kinh ngạc. Nước đó có vương quốc riêng, không thần phục Hán. Thoát Hoan con trai của Hán chỉ huy đội quân để ngăn ngừa và chống lại những ai không khuất phục. Một lần Thoát Hoan đem quân vào nước đó, chiếm lấy các thành thị ven biển và thống trị ở đấy. Nhưng bỗng nhiên xuất hiện những đội quân từ biển, từ rừng, từ núi, đánh tan quân Thoát Hoan đang cướp bóc. Thoát Hoan trốn thoát. Thoát Hoan đã tháo chạy, nhưng câu chuyện về sự thất bại của đế chế Nguyên ở phương Nam chưa dừng lại. Đó là cái giá phải trả cho sự kiêu ngạo, cho việc đánh giá thấp ý chí quật cường của một dân tộc. Cả một đạo quân 50 vạn tinh nhuệ, được dẫn dắt bởi những hổ tướng lừng danh, đã bị nghiền nát chỉ trong vòng 6 tháng ròng rã. Chiến thắng này không chỉ là sự phục hồi độc lập, mà còn là lời tuyên bố đanh thép của Đại Việt với toàn thế giới. Không một thế lực nào có thể khuất phục được ngọn lửa kiên cường được hun đúc từ ngàn đời.
Chiến công lừng lẫy tại Hàm Tử Quan, Trương Dương Đổ và đỉnh cao là Tây Kết đã khắc sâu vào ký ức lịch sử. Nó chứng minh cho một nghệ thuật quân sự tuyệt vời, lấy ít địch nhiều, lấy yếu chống mạnh, với sự đồng lòng của toàn dân từ vua tôi đến bách tính và trí tuệ mưu lược của hưng đạo vương Trần Quốc Tuấn. Khúc ca khải hoàn vang vọng từ Trương Dương đến vạn kiếp chính là lời chứng thực vĩnh cửu cho tinh thần bất diệt của Đại Việt. Đó là minh chứng hùng hồn cho câu nói của hưng đạo vương trong Kịch Tướng Sĩ: vua tôi đồng lòng, anh em hòa thuận, cả nước góp sức, giặc kia phải bó tay. Dù thời gian có trôi qua bao lâu, những chiến công này vẫn là niềm tự hào bất tận, là ngọn lửa soi sáng cho ý chí độc lập và tự cường của dân tộc Việt Nam.